Rồi còn 6 con bán xả kho rẻ luôn, cứ nhỏ 1,2 triệu, lớn 1,7 triệu. Rồi chơi lớn test lần 2 cây đũa 2,5 ly, 2 cây đũa 3,2 ly. Đây là đũa 4 ly. Kéo là phải ngóc đầu lên. Hàng đũa 4 ly mà không ngóc đầu là không lấy tiền nha. Trên sắt dày tới 10 ly, anh nào chốt là điện liền cho em. Anh em mình làm xưởng làm nghề cứ chọn con này, sắt 10 ly mà kéo ngóc đầu lên luôn, 9 cái mối hàng luôn. Rồi đây kiểm tra cho em, không ngấu không ngóc đầu là không trả tiền ha. Quá rẻ mà quá ngon rồi, ok.